tin tốt đây, bệnh ung thư của Nahima chưa hề di căn, nhưng bác sĩ vẫn yêu cầu Nahima phải hóa trị. Dù Nahima rất sợ hóa trị, nhưng không còn cách nào khác. Giờ đây cô ấy buộc phải bắt đầu điều trị. Ibu dẫn Nahima đến bệnh viện làm đủ các xét nghiệm. Kết quả cuối cùng cũng có vào hôm nay. Những con số trên tờ kết quả khiến lòng Ibu nặng trĩu. Dù kết quả cho thấy bệnh chưa lan rộng, nhưng bác sĩ vẫn nghiêm nghị nhắc nhở họ tuyệt đối không được chủ quan. Bác sĩ nói rõ rằng Nahima phải bắt đầu hóa trị ngay để kiểm soát tốt sự phát triển của bệnh và tránh những rủi ro mới có thể xảy ra. Thế nhưng, khi nghe tin ấy, Nahima bàng hoàng, cô thấy lòng mình như rơi xuống vực thẳm. Hai chữ hóa trị với cô mà nói như một ranh giới không thể vượt qua. Cô nghĩ đến nỗi đau triền miên, đến sự dày vò thể xác và tinh thần, nỗi sợ hãi với điều chưa biết, gần như khiến cô không thể thở nổi. Ánh mắt của Azima dao động không yên, cảm xúc trong cô đầy sự chống cự và bất an. Cả người cô dường như trong thoáng chốc mất hết sức lực. Ibu nhìn thấy tất cả trong mắt mình, trong lòng anh cũng buồn không kém, nhưng anh vẫn phải cắn răng để khuyên nhủ. Anh hiểu rõ hóa trị nghĩa là gì, cũng biết con đường này sẽ gian nan đến mức nào, nhưng anh càng hiểu rõ hơn, chỉ có nghe theo lời bác sĩ thì Azima mới có cơ hội chiến thắng bệnh tật. Vì vậy anh không ngừng an ủi cô, giọng nói dịu dàng nhưng kiên định, cố gắng hóa giải nỗi sợ trong lòng. Azima từng chút một, anh nói với Azima rằng sợ hãi là điều bình thường, nhưng phải đối mặt với nó. Những gì bác sĩ sắp xếp là để kéo dài sự sống, để cô có thể tiếp tục sống, tiếp tục hy vọng. Bác sĩ cũng cặn kẽ dặn dò kế hoạch điều trị sắp tới. Azima cần đến bệnh viện mỗi tuần để thực hiện một lần hóa trị. Điều đó sẽ trở thành nhịp sống trung tâm của cô. Mỗi lần điều trị đều đồng nghĩa với việc cơ thể bị tiêu hao thêm, cũng đồng nghĩa với việc chịu đựng những cơn đau và tác dụng phụ. Thế nhưng ẩn sau tất cả nỗi đau ấy là một ngọn lửa hy vọng đang âm ỉ cháy. Đó là quá trình tất yếu để chiến đấu với bệnh tật. Ibu nghe xong lời dặn của bác sĩ, trong lòng anh rõ hơn ai hết rằng con đường này rất khó đi. Anh khẽ nắm lấy tay Azima, nhìn thấy hai bàn tay đối phương đang nắm chặt vạt áo, khẽ run lên từng chút. Nhìn thấy trong mắt anh là nỗi sợ không thể giấu. Trái tim Ibu như thắt lại. Anh chỉ muốn đem hết can đảm của mình trao cho Azima, để cô không phải bước đi một mình trên con đường tăm tối ấy. Dù tương lai mỗi tuần đều phải đối diện với hóa trị cùng những cơn đau dai dẳng, Ibu vẫn quyết định sẽ ở bên anh, không rời không bỏ. Khoảnh khắc ấy trong xe chỉ còn nghe thấy tiếng tim đập. Azima vẫn im lặng, nhưng trong sự đồng hành của Ibu, ánh mắt anh dần trở nên dịu lại đôi chút. Dẫu con đường phía trước còn nhiều gian khó, dẫu nỗi sợ vẫn còn bao quanh, nhưng ít nhất anh biết mình không còn phải đối mặt một mình nữa. Ibu và Azima đã đến bệnh viện. Hai người đang chờ bác sĩ thông báo kết quả kiểm tra. Ibu dẫn Azima, cả hai đã bận rộn suốt một ngày ở bệnh viện trong thành phố. Tất cả các xét nghiệm cuối cùng cũng đã hoàn thành. Một chồng tài liệu được chuyển đến tay bác sĩ. Họ ngồi trên hàng ghế dài khu chờ khám, trong không khí thoang thoảng mùi thuốc khử trùng, không gian tĩnh lặng và lạnh lẽo. Ibu nhíu chặt đôi mày, trong tay anh nắm chặt tờ kết quả, ánh mắt vẫn không rời khỏi Azima. Sắc mặt Azima tái nhợt, thân thể gầy yếu hơn trước rất nhiều, nhưng cô vẫn cố gắng gượng dậy, không muốn để Ibu nhận ra sự yếu ớt của mình. Cả hai đều hiểu rất rõ trong lòng những kết quả này có ý nghĩa thế nào với tương lai. Bác sĩ bảo họ ngày mai quay lại để nghe chẩn đoán cuối cùng. Đêm nay định sẵn sẽ là một đêm dài đầy trăn trở. Khi họ đang lo lắng chờ đợi trong bệnh viện thì ở nông trại lại là một khung cảnh khác hẳn. Nơi đó vẫn ồn ào và náo nhiệt không yên. Quy Hoa vẫn đang một lòng toan tính chuyện căn nhà nhỏ. Con mụ ta nhìn chằm chằm vào cánh cửa đóng chặt, trong lòng đầy dẫy lòng tham, cứ tưởng chỉ cần nhân lúc Ibu vắng nhà là có thể xông vào chiếm lấy, rồi biến căn nhà ấy thành của riêng mình. Con mụ tin rằng chỉ cần lì lợm đủ và trơ trẽn đủ lâu sẽ có ngày kéo sập được tinh thần của mẹ Ibu. Thế nhưng đời không bao giờ dễ dàng như con mụ nghĩ. Mẹ của Ibu còn mạnh mẽ hơn cả Azima. Trong mắt bà chẳng có chút khoan nhượng nào. Bà coi Quy Hoa là mối họa lớn và tuyệt đối không cho con mụ bước chân vào căn nhà. Vài ngày nay, hai người đã cãi nhau không biết bao nhiêu lần. Quy Hoa thì lải nhải không ngớt, giọng bà ta gần như xé toang cả không khí của nông trại. Còn mẹ Ibu thì chưa bao giờ chọn nhịn nhục, bà ra tay dứt khoát, đánh cho con mụ Quy Hoa không kịp trở tay. Vài trận qua đi, Quy Hoa chẳng những không được lợi chút nào, ngược lại còn bị đánh cho kêu la thảm thiết. Cơn hăng hái trong lòng bị dập tắt hoàn toàn, thế nhưng miệng vẫn không chịu nhận thua. Người quay phim đứng bên cạnh nhìn thấy rõ mọi chuyện, anh ta hiểu rõ lòng dạ của Quy Hoa, miệng thì nói cứng lắm, nhưng đánh nhau thì chẳng có bao nhiêu sức. Thế nhưng anh lại lo cho mẹ của Ibu, dù sao bà cũng đã lớn tuổi, chỉ cần bị con mụ Quy Hoa làm bị thương một chút thôi, hậu quả sẽ vô cùng rắc rối. Vì vậy mỗi khi xảy ra xung đột,
anh đều lập tức đứng chắn bên cạnh mẹ của Ibu, giúp bà tránh khỏi sự quấy nhiễu của con mụ Quy Hoa. Thái độ của anh rất kiên quyết, dù Quy Hoa có la hét thế nào cũng không làm anh lung lay, giống như một bức tường kiên cố, chặn con mụ ta lại bên ngoài hoàn toàn. Thấy mình gào thét mãi cũng vô ích, lòng Quy Hoa càng thêm bực bội, khát vọng chiếm căn nhà nhỏ càng cháy bỏng hơn. Thế nhưng tất cả cũng chỉ là ảo tưởng, bởi mẹ của Ibu đã quyết tâm không để con mụ bước chân vào nhà, thế nên con mụ chỉ có thể đứng ngoài trời lạnh, tiếp tục canh giữ bên cái lều sắp sập, miệng vẫn lẩm bẩm một mình, như đang tự an ủi, cũng như đang trút ra những uất ức vô lực. Lúc này, giữa nông trại và bệnh viện là hai bầu không khí hoàn toàn trái ngược. Bệnh viện thì chìm trong chờ đợi và lo âu đầy nặng nề, còn nông trại lại ngập trong tranh chấp và đối đầu. Dù biết mình không thể thắng, Quy Hoa vẫn không chịu lùi bước, bám víu lấy sự cố chấp vô lý ấy mà hao mòn dần sức lực và kiên nhẫn của mọi người. Trong khi đó, Ibu và Azima ở nơi xa thành phố hoàn toàn không hay biết rằng chuyện rắc rối này vẫn chưa dừng lại. Tâm trí của họ lúc này chỉ hướng về kết quả kiểm tra sắp tới. Không ngờ rằng sóng gió ở nhà vẫn đang ngày càng dữ dội hơn và chẳng ai biết được nó sẽ kết thúc ra sao. Sáng sớm, mẹ của Ibu đã ngồi trong sân, kiên nhẫn chải tóc cho lũ trẻ. Dưới ánh ban mai, bọn trẻ ngoan ngoãn ngồi yên, lặng lẽ chờ bàn tay tỉ mỉ của bà. Còn con mụ Quy Hoa ở bên cạnh thì vẫn không chịu yên thân. Con mụ đứng ngay bên cạnh, miệng lảm nhảm không ngừng, liên tục khiêu khích mẹ của Ibu. Lúc thì mỉa mai châm chọc, chống nạnh nói rằng tóc bọn trẻ trải xấu thảm hại, lúc lại hét lớn giữa sân, bảo mẹ Ibu cút khỏi cái nhà này, nhường căn nhà lại cho mụ ta. Ban đầu, mẹ của Ibu không muốn đôi co với con mụ ấy, giả vờ như không nghe thấy gì, chỉ tập trung chăm sóc cho bọn trẻ. Nhưng tiếng của Quy Hoa ngày càng to, lời nói cũng trở nên độc địa hơn bao giờ hết, như tiếng ruồi vo ve bám mãi bên tai không dứt. Sự nhẫn nại cuối cùng cũng đạt giới hạn. Mẹ của Ibu bất ngờ đặt mạnh cây lược xuống, đứng bật dậy và xông tới Quy Hoa, đẩy con mụ ngã nhào xuống đất. Quy Hoa không kịp phản ứng, ngã sõng xoài trên nền đất, miệng vẫn la hét om sòm không ngừng. Mẹ của Ibu không muốn nhẫn nhịn thêm nữa, trong lòng đã hạ quyết tâm phải đuổi con mụ Quy Hoa đi cho bằng được, nếu không trong nhà chẳng thể yên ổn dù chỉ một ngày. Thế nhưng Quy Hoa nào phải loại dễ buông tay, con mụ lồm cồm bò dậy, liền chạy theo sau mẹ của Ibu, định lao thẳng vào căn nhà nhỏ. Mẹ của Ibu lập tức chắn ngay trước cửa, dứt khoát đuổi con mụ ra ngoài, không chút nể nang. Thời gian trôi qua, chẳng mấy chốc đã đến trưa, con mụ Quy Hoa vẫn chưa chịu ăn gì. Cơn đói khiến tính khí của mụ càng thêm cáu bẳn, nhưng mụ chẳng thèm xuống bếp nấu ăn, ngược lại còn nằm vạ giữa sân, hét ầm lên bắt mẹ của Ibu phải nấu cơm. Con mụ nói rằng chỉ cần cơm chín thì mụ sẽ lao vào giành phần đầu tiên, thái độ thì hống hách, chẳng còn chút chừa đường nào. Mẹ của Ibu chỉ lạnh lùng nhìn mụ ta, không buồn đáp lại nửa lời. Người quay phim ở bên cạnh cũng cố gắng khuyên can, sợ rằng Quy Hoa mất kiểm soát sẽ làm mẹ của Ibu bị thương. Để bọn trẻ không bị ảnh hưởng, mẹ của Ibu vẫn tự tay chuẩn bị bữa trưa, một mình nấu nướng. Còn con mụ Quy Hoa thì chẳng buồn động tay, chỉ ngồi chờ cơm chín, miệng vẫn không ngừng chửi rủa mẹ của Ibu và cả người quay phim. Tất cả những điều đó khiến không khí trong sân trở nên nặng nề và ngột ngạt. Người quay phim càng nhìn càng thấy rõ, con mụ Quy Hoa vừa lười biếng vừa ngang ngược, chỉ muốn hưởng mà chẳng chịu làm, lại còn không ngừng gây sự với người khác. Mẹ của Ibu trong lòng cũng hiểu rất rõ, bà biết rằng đây chính là lý do bà phản đối Ibu. Ở bên cạnh con mụ Quy Hoa đó, bà thà để con trai ở bên Azima, còn hơn là nhìn thấy nó sống với một người đàn bà hỗn láo, lười biếng và ích kỷ như thế. Sự tồn tại của Quy Hoa giống như một chiếc gai độc, khiến cả nhà chẳng thể yên ổn. Thế nhưng con mụ lại chẳng hề nhận ra, cứ cố chấp tranh giành từng chút, càng khiến mọi người thêm chán ghét và mệt mỏi.